Today is the 10th of September 2017. We are in Rosemead Blue Mountain Temple to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are, let's see, where are we? 71, I believe. There's no hyperlink yet. Thank you. Let's see how we're going to go down here. Page down. No. Page down. No, page down. Okay. Someone replace the battery here, please. I think it's dead. 71. Okay. Present. This looks right. 71, right? Tấm 71. We're talking about the 5 patriarchs for the 6th patriarch. Đang bàn về cái 5 cái người tổ mà trước cái vị lục tổ. Tới tổ thứ 3, mình trước cái Sân Sản. Tôi nói ngài Tăng Càng. Hả? Tăng Càng. Okay. Very little records about this the 3rd patriarch. Rất ít cái chi tiết về cái tài liệu về ngài Tam Tổ. The one we got is from the transmissional lamp records. Cái này là cái mình có tài liệu một tí từ cái cảnh đức truyền đăng lục. Made in the Sung Dynasty by Sư Tào Duyễn, nhờ ngài Thích Đạo Nguyên soạn ra. He is the author of the first chant poem in a chant history, in Chinese chant history. Ngài là cái người tác giả của cái bài thơ đầu tiên của bên Thiền Tông. It's called Xin Xin Miễn Miễn. Cái này là Inscription on the Mind of Faith. When he came to see the 2nd patriarch, khi mà ngài tới gặp nhị tổ, his body was recovered with repulsive sores like a leper. Thì lúc tới đó đấy, thì cái thân ngài nó lẻ lét như là người bị cùi vậy đó. Okay. And so the 2nd patriarch asked him, "Where are you from and what are you doing here?" Ngài nhị tổ mới hỏi, tam tổ, nhị tổ mới hỏi là ông từ đâu đến và đến đây làm cái gì? Cái này thường mấy ông tổ hỏi như vậy. That's what it's a typical polite conversation of the monks. Mấy thầy mấy tăng ta làm nói như vậy. And so Sân Sản, ngài tăng càng tàng là cán, mới trả lời là con tới đây xin quy y với ngài và để học và tu cái Phật pháp. I want to take refuge with you and I would like to study and cultivate the Buddha Dharma. And so the 2nd patriarch said, "You have a loathsome disease and the body stinks. How can you study the Buddha Dharma?" Thì ngài nhị tổ mới nói là cái thân ông nó nó lỡ không và cái mùi tanh hôi thì ông sao học được cái Phật pháp. Okay, so you have to look at this as very very factual, but it's very very insulting. Thì lúc mà nhị tổ nói như vậy, đương nhiên ngài dùng cái lời nói rất là bình tĩnh, nhưng đều cái giọng cái lời nghe thì rất là sốc tai. Now the typical person who goes to a temple would be offended. Cái người mà thường tới chùa đó, phải cô Quảng Ngân, sẽ nổi sùng lên.
Ông thầy kỳ cục quá. He say, this master have no manners whatsoever. Ông thầy mà không biết xã giao gì hết. Nói mà lời cốc lọc như vậy. Lời thô như vậy. But what did Sơn San say? Thì Ngài Tăng Càng mới nói gì? Thì Tăng Càng là Tăng Cán. Hả? Tăng sáng hả? Tăng sáng. Yeah, sorry. Okay. Mười tô phổ. I never use patriarch for that reason. Mình hỗn quá. Tam tổ không nhớ tên nữa. Even the third patriarch, I can't remember his name. This is so embarrassing. So the typical Buddhist disciple would be so offended and say, my God, you really have no manners. But what did Sơn San say? Thì Tăng Sáng nói sao? He says, I'm a sick man and you are a high master, but is there any difference between our true minds? Ông hỏi là con là bình hoạn, thầy là một cái vị đại sư. Nhưng đều có sự khác biệt gì giữa cái tâm của chúng ta không? Cái chân tâm chúng ta không? Okay. And so translation, cái này nghĩa là sao? Thông dịch là sao? He says that he's gently chiding the second master, second patriarch. Nói cách khác là Ngài Tăng Sáng này chửi khéo Ngài Nhị Tổ. Nó là con mặc dù là cái thân bình hoạn, thân hèn mạt, Ngài là đại sư. Tại sao cái tâm Ngài mà vẫn còn cái tâm phân biệt như vậy? Okay. So basically say, yes, I'm a lowly status. You are a high master. Why are your mind still so discriminating? Okay, and so that's why the second patriarch recognized his potential and accepted him. Eventually transmitted the Dharma to him. Bởi vậy Ngài Nhị Tổ mới nhìn được cái căn cơ của cái người này. Người ta qua được cái thử thách. What happened is that before you are taught, you need to pass the test. Trước khi mà quý vị được dạy đó, là phải qua cái thử thách mới dạy được. Okay? Just like you want to move on to the next grade, you have to pass the test. Giống như quý vị muốn lên lớp thì phải thi đậu bằng thì mới được dạy cái lớp mới, cái chương trình mới. Okay? And so the second patriarch says, I will pass on this rope and bowl that came from great master Bodhidharma, and this certifies that you are the next patriarch. You receive the Dharma seal. Thì Ngài Nhị Tổ mới nói rằng cái này, cái y bát này từ của Ngài Bồ Đề Đạt Ma truyền cho ta, truyền lại cho con để xác nhận con là cái vị thừa kế của cái pháp ấn này. Alright, slide 75, tấm 75. And the best thing for you to do right now is to go into hiding, because Bodhiruchi's followers will try to harm you. Con phải trốn, tại vì cái pháp mình là pháp không có tranh, không có đấu. Và người ta đòi giết mình thì mình chạy. Okay? Tại vì có người bên ông Bodhiruchi đang giết Ngài Bồ Đề Đạt Ma rồi, vì học trò Ngài là muốn giết chúng ta. Okay. And make sure that you don't brag about this, and don't tell anyone that you are the next patriarch. Và nhắc là nhớ là đừng có khoe khoang. Nó nói là tao là ghẻ như vậy, cùi như vậy, hủi như vậy, nhưng đều thiệt ra tao là tổ sư đời thứ ba, để trả thù lại cuộc đời. And yes. Vậy là cái tổ thứ ba đã đắc pháp rồi mà lại Ngài nữa là ấn chứng là chứ đâu có học với Ngài Nhị Tổ. So does it mean that the question the Master Hsien Chu asks is that, does it mean that this third patriarch attained the Dharma before he came to see the second patriarch? Câu hỏi là có phải là cái Ngài Tăng Sáng này, Tam Tổ đó, đắc đạo rồi mới tới gặp Nhị Tổ là không? I don't know. Thầy không có biết.
the words don't mean anything because you can read all these things. For example, there's so much in the literature right now about these interchanges. Thời buổi này cái vị biết đọc sách mấy cái tổ sư nói chuyện với nhau nhiều lắm, là ai cũng nói bắt chước nói được hết. I don't know, thầy không biết nè. I wasn't there, so I don't know. Thầy không biết được. Yes. Yeah, he is a very famous monk. Bodhiruchi is a very, very famous monk. He translated a lot of Buddha Sutras. He's actually a high-level Sangha, and yet he's still very jealous of Bodhidharma and his disciples. Bodhiruchi là một cái vị cao tăng mà có công phu nữa, mà vẫn còn cái bệnh là bệnh ganh tị. Nó khổ như vậy đó. So that's the mysterious world of Buddha of the Sangha. Tại cái thế giới tăng đoàn nó lạ lắm, quý vị đừng có tưởng. Okay. All right. So sân sản tăng sáng mới sân sản mới hỏi ngài nhị tổ. I'm diseased. I hope that you will clean me of my offense, get rid of my karmic retribution. Thì Tam Tổ mới nói là thân con bình hoàng lắm, nhờ sư phụ gỡ cái bình cho con. Okay, cái bình biết là ông bình là cái biết là từ cái nghiệp báo của ông á. And 76 7/76 ngài nhị tổ mới nói, bring me your offense, I will cleanse it for you. Nhị tổ mới nói là đem cái tội ông tới đây, đem cái nghiệp báo ông tới đây, tôi rửa cho. And so Sân Chan thought for a while. He said, I cannot find it. Thì tăng sáng mới suy nghĩ một lúc, tìm ra cách nào đem ra cho ngài nhị tổ thấy được hết. So Waker says, then I cleansed you of it. You should live by the Dharma, the Buddha and the Sangha. Thì mới nhắc lại con nên sống theo cái tiêu chuẩn của Tam Bảo, làm đại diện cho Tam Bảo. Okay, you should be a good representative of the Triple Jewel. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so that's how he helped Sân Chan heal his illness. Cái vị thấy không? Tới lúc này rồi mà tăng sáng vẫn còn chấp cái thân này. Even after he was taught, Sân Chan was still attached to his body. Okay, he still looks at his illness as to be real. Thấy cái bệnh và nghiệp báo mình là cái thật, thành nó vẫn chấp vào cái thân đó, vẫn chấp vào cái nghiệp báo đó. So the teaching here is when Huệ Cờ says you look for the mind that attaches to the illness, okay, then I will clean your mind for you. Thì ngài nhị tổ mới nói là ông tìm cái tâm mà nó chấp vào cái bình ông đó, tôi sẽ giúp ông. Okay. Any questions? Yes. Oh Lord. The question is, Master, does it mean after Venerable Huệ Cờ taught him that his disease went away? Thì có nghĩa là sau khi mà nhị tổ dạy như vậy rồi, có nghĩa là bệnh nó hết ngay là không? Without any medication, that's not possible. Ask the doctor here. Hỏi cô bác sĩ này, không uống thuốc sao mà lành bệnh được? Right? Of course not. Đương nhiên là không rồi, vẫn còn bệnh như thường. You think that easy? Phong Kỳ nghĩ dễ như vậy. In this case here, it varies from situation to situation.
tùy cái mọi trường hợp. Okay? It depends on, không có cái gì nhất thiết. It's nothing fixed in the Buddha Dharma. Cái Phật Pháp mình không có gì nhất thiết. Sometimes it's clear, sometimes it's not. Nhiều khi á, nó lành bệnh, nhiều khi không lành bệnh. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Beats me. Thầy đâu có hiểu được đâu. That's why they say that God works in mysterious ways. Sao người ta mới nói là Thượng Đế có những cái nhiệm màu của Thượng Đế. You see that? Unknown mysteries of karma. Unknown mysteries of karma. You know the funny thing, for example, there's cases where, let's say, a very ugly woman came and bowed to Shakyamuni Buddha. Có trường hợp nha, thầy nhớ lại, có một cái cô công chúa nó xấu quắc. This is princess is so ugly. It is so ugly that never mind. Xấu đến cái độ mà nói không ra được. And she says, I do not want this ugly body anymore, and Buddha, please help me. Công chúa mày phát tâm thôi, nó là tôi nghe là có Phật Thích Ca Mâu Ni, tôi muốn sám hối cái tội tôi để mà cái thân tôi nó xấu như vậy. Okay? Or she bowed to the Buddha, and suddenly she became pretty. Lại Phật một cái, đảnh lễ từ xa. She's not even there. Just like you guys get to see, you know, the sharias. No, she just heard of the Buddha, so she turned to the Buddha, who is some like miles away, and says, Buddha, Buddha, you know, I'm very sick of my ugly face. Please help me get rid of it. Okay, and she became pretty. Okay, đây là ở xa với sợ, xa hàng dặm, rất là xa, mà chị phát tâm nó là quay về phía Phật, hướng Phật, nói là bạch Phật, con bạch Đức Thế Tôn, cái thân con nó xấu xí tội nghiệp, nhờ Đức Thế Tôn giúp con đổi cái thân này, mặt trở nên đẹp ngay lập tức. Okay, you think that this woman here probably is not as important to Shakyamuni Buddha as the third patriarch. Cái vị nghĩ qua công chúa là cái người dân nước lạ, còn đây là Tam Tổ là người trong nhà. Okay, and yet after even Huệ Cờ didn't try to clean his body for him. Ngay Nhị Tổ không có gỡ cái tội cho ông này để ông này cùi hủi tiếp. He still let him be a leper. Okay, so I don't understand the reason for this. Nhiều khi thầy không hiểu được cái chuyện này. Okay, this is way beyond my comprehension. Là thầy không hiểu được những cái chuyện này. Okay, my only guess is that cái mà thầy đoán được chắc là tại vì because of different conditions, cái duyên nó như vậy. So there's no fixed rules when you talk about causes and conditions in Buddhism. Trong Phật pháp mình, cái nhân với duyên nó có những cái chuyện nó rất là vi tế, không thể nào mà có nó phải khẳng định được. You cannot be 100% positive about one way or the other. Okay, sometimes it varies. That's the way it is. Thành mỗi cái trường hợp nó nổi khác. Why is that? Tại sao như vậy? What do you think? Clearly, from the story, the example I gave you, clearly the Buddha can change your appearance just like that. Quý vị biết không? Rõ ràng đó là cái câu chuyện thầy mới kể, cái cô công chúa đó, cái Phật pháp mình có đủ cái sức nhiệm màu để mà đổi con người ngay, cái sinh mạng của người ngay lập tức. Okay, my master can give people's children. Ông sư phụ của thầy ấy, nổi tiếng là cho người ta con cái. Okay. For free, miễn phí. Bà force me. Cho miễn phí. So they're able to do these things. And why is that? Why is in this case, this guy, this third patriarch, didn't receive help? Wouldn't it be better? Yes? Wouldn't it be better that the third patriarch is cleansed up and he looks adorned
and attractive and handsome and so forth. Cái việc nghĩ lại cho coi phải chi mà giúp ông này bớt cùi bớt hủi, cái mặt chắc nó đỡ bớt loét đỡ, rồi người ta thấy có cái thiện cảm với ông tổ hơn. And think about it. How would people follow a guy who's a leper? Ai mà chỉ thấy cái người cùi hủi mới đi học, người ta làm cái gì? And yet he didn't receive help, mà không được giúp đỡ. Why is that? Why is it, Billy? I guess humans, creatures, living life, human beings, everybody wants something. Okay. So what do you want? So the rule is not to be greedy or not to take too much of what you not having. And if you pray, But we're talking about being a leper here. I think if you pray in Bow Master, we would ask for something in life that we want, not to be greedy. It's enough for human beings. But we're talking about repulsiveness. Can you imagine a teacher sitting, talking Dharma, and you look at his face? Cái gì tưởng tượng như vậy, có người mà nó xấu xí, nó gỡ, nó cùi hủi như vậy mà nói Pháp ai mà nghe được. Và như vậy Tam Tổ vẫn để cùi hủi như thế. And yet they let him to be a leper. Why is that? Yes. Dạy người ta teach people not to have discriminating mind. That's why we call people of the world. They discriminate. Cái người tại gia đương nhiên là phải phân biệt rồi, đừng nói tầm bậy. Okay, why? Why is that? I don't know. Cái tưởng thầy có trả lời được. Do you think I have all the answers? What's the matter with you? You have such a discriminating mind. Chứng minh cho cái tâm phân biệt dễ sợ, cứ nghĩ là cái gì thầy cũng biết hết. Vô duyên lãng xẹt. Okay? My only guess, if I have to make a guess, okay, it's for the 4th Patriarch's sake, that this guy has to be a leper. Nếu thầy phải đoán là tài này đi giúp cái ông tứ tổ, chứ không phải giúp tam tổ. Okay? It's better for the 4th Patriarch too that this guy is a leper. Cái duyên đó là cho này để giúp ông tứ tổ và giúp tam tổ. Tam tổ đâu cần giúp đâu. Tổ rồi mà. Giúp tứ tổ. Đều này làm cùi hủi để mà giúp tứ tổ. So in my if I were Shakyamuni Buddha, I would say, well, I let you become a leper, so that you can help the 4th Patriarch. Okay? Well, it's just 77. And then what happened to me? Sun Chan says, you are a monk already. You're part of the Sangha. But what is the Buddha and the Dharma? Thì tăng sáng mới hỏi, con thấy sư phụ là một người tăng rồi, nhưng được còn Phật với Pháp là cái gì? So Huệ Cờ replied, ngài Huệ Khả mới trả lời, this mind is the Buddha, this mind is the Dharma, and the Buddha and Dharma are not separate. This is also true of the Sangha. Thì ngài Huệ Khả mới trả lời, cái tâm này là Phật, cái pháp này, cái tâm này cũng là pháp. Phật với pháp nó không phải là hai, mà tăng cũng vậy. Phật, tăng và pháp chỉ là một thôi. Okay? So you can tell that even though Sun Chan was a 3rd Patriarch, but he still has a lot to learn.
cái vị thầy cái ngài tăng sáng này là được cái có trí huệ của tam tổ rồi, có sức của tam tổ, đều phải học hỏi nhiều lắm, còn học hỏi rất là nhiều. Alright, 78. And so the Sân Sảng thought, replied, I said, for the first time today, I realize the essence of the offense is not inside, outside, and not in between. Thì ngài tăng sáng mới trả lời, ngày đầu tiên ngày hôm nay con mới hiểu được rằng là cái thể của cái nghiệp á, nó không ở trong, không ở ngoài, không ở giữa. Cái tâm nó cũng vậy. Vì vậy Phật với pháp nó không có sự khác biệt. That is why and the mind is the same applied for the mind. Therefore, the Buddha and the Dharma are not separate either. And Hui Ke saw that this guy had a profound understanding and shaved his head. Thì ngài Huệ Khả mới thấy cái căn cơ này là rất là khá, thành là mới cạo đầu cho ông. Okay, allow him to become a monk. And so Sân Sảng cultivated under the second patriarch, and his illness gradually improved. Thì ngài tăng sáng tu với nhị tổ, và từ từ đó càng tu cái bệnh nó càng bớt. Okay, that's another reason. Cái đó là cái lý do khác. That is, if you improve your kung fu, your illness will also lessen. Nói cách khác, cái này là cái tài liệu chứng minh cho quý vị thấy. Quý vị tu mà tiến bộ, thì tự động bệnh nó sẽ hết. All right. And so he received the bowls, the transmission, the mind seal 2 years later, and as was predicted by the 27th patriarch, meaning the patriarch before Bodhidharma, that he saw the danger that awaits the third patriarch, so towards Buddhism and the persecution, and therefore the third patriarch, Sân Sảng, feigned to be insane. He secretly teaches his pupils. Thì 2 năm sau mình được gặp ngài Huệ Khả, thì tăng sáng được truyền y bác. 2 years and he received transmission. That's incredible. Okay, 2 năm mà học tới chỗ là quá giỏi. Okay. Và ông trốn tại vì như ngài tổ mà trước ngài Bồ Đề Đạt Ma đã tiên đoán là trong tương lai tam tổ sẽ gặp đại nạn, cái Phật giáo sẽ gặp đại nạn, thành là phải trốn. Và tam tổ tùy cái thời, tùy cái duyên, thành giả đò là giả khùng mà âm thầm dạy học trò. Alright. 80. By the time the Emperor Wu of the Zhou dynasty, during around the second half of the 6th century, and they listened, the emperor listened to the externalists. Cái thời khoảng chừng 560 trở lên đó, thì ông hoàng đế đó của nhà Chu đó tin cái bên ngoài đạo, mấy cái tụi đạo sĩ đó, nó tin nhiều cái óc của ông đó. Thành ra ông đi đốt kinh, phá chùa, đạp phá mấy cái chùa và bắt những cái vị tăng mới đi hoàn tục hết. Okay, so that's why the third patriarch ran to the mountains, bởi vì ngài tam tổ mới chạy bỏ trốn vào rừng. Và ngài đi tới đâu thì cọp với là chó sói với là beo với những cái ác thú đó đều nó bỏ chạy hết. So wherever he went, the animals ran away. The fierce animals like tigers and wolves and so forth,
all disappeared. He wandered in the mountains for 10 years. Thì Ngài Tam Tổ mới đi lang thang trong núi 10 năm trời. That's incredible feat. Quý vị tưởng tượng đi lang thang trong núi 10 năm trời liên tiếp. Yes, sir. That's incredible. Okay. And then he met the 4th Patriarch, Đạo Xin, rồi mới gặp Đạo Xin, mới gặp được tứ tổ là Đạo Tâm, Đạo Tín. At that time, Đạo Xin was about 14 years old, towards the end of the 6th century, and Đạo Xin took care of Sengsang, served Sengsang for 9 years. And after that, he received transmission. And when he was in his early 20s, thì Ngài Đạo Tâm mới đi hầu Ngài Tăng Sáng 9 năm trời. Và sau đó được truyền y pháp, y bác trong lúc mà mới có hơn mấy tuổi thôi. And after he found his successor, sau khi mà Tăng Sáng đó, Ngài Tăng Sáng đó, truyền cái y bác lại cho tổ đời thứ tư đó, thì Ngài mới mời 1.000 cái vị tỳ kheo tới để ăn thiết trai tăng. So he invited 1,000 bhikshus for a vegetarian feast, and this is probably the first. This is the tradition that he transmitted later to the Chinese. Đây cái pháp mà sau này Ngài truyền cho người Tàu đó. That is, in the Chinese, they have this tradition of having a vegetarian feast for 1,000 left-home people. Để xưa bên người Tàu đã có cái pháp là thiết trai tăng cho 1.000 cái người. Okay. For example, the family of the girl here, I think they are organizing a feast for 100 monks. Hàng gia đình cái cô em bé mà mới bị chết đó là tổ chức cái trai tăng cho 100 người thôi. Okay. It's about 900 monks and nuns short. Tổ trai tăng 100 người nó còn thiếu 900 người nữa. Because by tradition, when you have, according to Chinese belief, theo cái pháp người Tàu đó, cái gì mà làm trai tăng 1.000 người đó, definitely among them there will be a sage. Thì cái việc mà thiết trai tăng 1.000 người thì cái vị cam đoan sẽ trong đó đang cúng dường đồ ăn cho một cái người thánh tăng. Okay? That meaning that you receive incredible blessings. Nói cách khác là cái vị cúng dường được trai tăng cho một cái người thánh tăng là một cái phước báo nó không thể tưởng tượng được. Okay? That's why the Chinese nowadays, thời buổi này, the Chinese still have a lot of vegetarian feasts that they try to get to 1,000 monks and nuns. Thời cái buổi này người ta vẫn còn cái truyền thống đó, người ta thiết trai tăng cho 1.000 cái người tăng ni. Okay? And so Venerable Sengsang invited 1,000 bhikshus to lunch. Thì Ngài Tăng Sáng mới mời một trai tăng cho 1.000 vị người xuất gia. And after they ate, sau khi ăn no nê rồi, okay, he declared, you think sitting in full lotus is the best way to die? Watch, I will demonstrate my mastery over birth and death. Ngài nói, quý vị tin rằng là ngồi kiết già là cách nhập diệt tốt nhất. Như quý vị coi, tôi sẽ biểu diễn cho quý vị thấy cái tự tại về với một con người đối với sanh tử là gì. So he left the dining hall and followed by the bhikshus, and he stopped by a tree, and then he leapt up and grabbed a big branch, and then let go one hand, and then enter Nirvana. Thì Ngài mới đi ra ngoài, đi ngang, rồi mấy 1.000 vị tăng chạy theo, đi lọt tóc đi theo. Xong rồi thấy cái thân cây đó, Ngài ngừng lại.
nhảy lên chụp một cái cành cây, xong để rơi một cái tay xuống, chỉ đong đu một cái tay thôi, xong rồi nhập niết bàn. Okay, kind of a cool trick, huh? Would you like to know how to do it? Quý vị muốn biết cách làm như vậy không? No? Well, you have to shave your head first. Muốn học thì phải cạo đầu trước cái đã. Any takers? Okay, so his kung fu is pretty good. Kung fu dễ sợ lắm. And so anyway, so the first chant poem is his authored the first chant poem. Thì ngài đã sáng tác ra cái bài thơ đầu tiên về cái thiền tông. There are a lot of poems later. Sau này có nhiều người có tạo nhiều bài thơ rất là nổi tiếng. For example, the Yung Chia's Song of Enlightenment and so forth. Sau này có nhiều người nổi tiếng, chẳng hạn như cái bài Chứng Đậu Ca của ngài Vĩnh Gia, đều cũng có ngài Thạch Đầu, có ngài Đồng Sơn, cũng có ngài Phó Hấp, rồi ngài Ngu Đầu. So, but there's a lot of great masters, chant masters in Chinese history, chant history, that also wrote very famous poems, like Shu Tổ, like Tung Shan, like Niu Tổ, like Phú Xi. Okay? And his poem is about 164 lines of 4 characters. Cái bài thơ của ngài là có 164 hàng, mỗi hàng là 4 chữ. Sư đạo ủ nạn,危险简则. Okay. This is the English. I thought I would preserve the English. That's the scholars, the best scholars translated. Cái này thầy cũng vui chơi một tí. Thầy lấy cái bài thơ này, thầy trích ra những cái lời mà những người học giả người ta dịch ra cho quý vị học, để mà học cái đại pháp của Phật thừa, Phật giáo chúng ta. Okay. Thành cho quý vị thấy. So this is what the scholar said. The best way is not difficult. It only includes picking and choosing. Thành họ dịch nó hơi khôi hài một tí. Họ không hiểu gì cái gì hết đó. Nói là chỉ đạo vô nan duy xiển. Họ không biết xiển là gì. Xiển giờ tuyển chọn, tuyển trạch. Chỉ là cái chỉ bỏ cái tuyển trạch thôi. So accomplish the way is not difficult. Okay. True đạo meaning that the ultimate way. Okay. Chí đạo cái là cái đạo mà cao nhất. Okay. Hoặc nói cách khác là mình đắc cái đạo là cái gì. Okay. So the ultimate way, or you can say accomplish the way, is not difficult. Chí đạo nó không, cái muốn đắc đạo nó không có khó đâu. He comes right off the bat. Ngay cái hàng đầu tiên, the first gatha, he immediately tells us what it's about. The first lines he tells us. Cái hàng đầu tiên ông nói rõ ràng cái pháp ngay lập tức đi thẳng vào luôn. Okay? Nói là cái đắc đạo đó không có khó đâu. Okay? Nó chỉ khó là tại vì cái tâm còn cái tâm tuyển chọn, cái tâm phân biệt. Okay. If you use today's words, they would say quỷ xiển, phân biệt. Okay. Nếu mà dùng nhân từ này mình nói là cái nghĩa là tâm phân biệt, cái tuyển chọn là cái tâm phân biệt. Okay. Nowadays, the Chinese teaching is slightly more appropriate at our times. Bây giờ cái danh từ, cái chữ Tàu bây giờ nó có thích hợp cho cái thời đại nữa hơn. Ý ngài nói là
Lý do mà quý vị không đắc đạo được là tại vì cái tâm quý vị còn phân biệt nhiều quá. Basically he says the reason you haven't accomplished the way yet is because you value your discriminating mind. It's that simple. Nó giản dị như vậy đó. You're proud of it. Quý vị rất là hãnh diện với cái tâm phân biệt của quý vị. Yes or no? Quý vị đồng ý là không? Yes. You say that my discriminating mind is me, is my success, is my accomplishment. Nếu không có cái tâm phân biệt, làm sao mình có làm việc được, mình có thành tựu được? If you don't discriminate, how are you gonna find make progress? Không phân biệt sao mà tiến bộ được? Okay? Không phân biệt sao mà tới nơi tới chốn. If you don't discriminate, how are you gonna get to your goal? That's the secular thinking, ordinary people's thinking. Cái tâm người tại gia nó nghĩ như vậy đó, là không phân biệt, làm sao mà có thành tựu được? Okay? You don't discriminate, people will take advantage of you. Không phân biệt, người ta lợi dụng mình chết sao? Ok? Phải không sư? Phải khôn ngoan chứ. Trời đất ơi, con cái nhà ai mà kỳ cục vậy? Khởi như củ khoai vậy. Right? Đúng không? Any problems? Có ai thắc mắc gì không? Remember, this is a crazy guy, so he doesn't have a lot of time. Whatever he tells you, he has to come very quickly. Phải nhớ là cái ông này ông giả khùng, ông dạy phải dạy rất là lẹ. Ok? Cái nói nhiều quá, người ta nghĩ, càng nhìn cái mặt ông á, thì người ta muốn bỏ chạy. You remember, his face is gruesome. So he let people, if it takes too long to get to the point, people will be distracted from the message. Ok? Thấy cái đề dạy nó có ý nghĩa lắm, mà tại vì cái mặt nó xấu quá phải nói cho lẹ, chứ thôi người ta sợ, người ta bỏ chạy, người ta tởm, đúng không? That's why I love this poem. Cái bài thơ nó hay lắm. And 85, tấm tiếp theo. Tan mô chân ai, tung rãn minh bại. And then so the translation gọi là translation is, when you stop loving, hating, it will enlighten itself. I don't know what it refers to. Okay. người học giả tự dịch ra nó cười vậy sao? Hả? The mind enlightening itself. The mind doesn't get enlightened. It's nonsense. That's why this guy's an idiot. Yeah. Thành ra cái người dịch giả nó tầm bậy tầm bạ. And that is why when you read these things, you get in trouble. Quý vị đọc những cái tiếng Anh này không, quý vị chết giấc, đọc tu trật lất hết. These people don't know what they're talking about. Họ không hiểu đang nói gì hết. And the better translation would be if you stop. Okay? If only you stop hating or loving, okay? Then you will understand thoroughly and naturally. Thì cái dịch là chị nói là rất giản dị, nói là quý vị chỉ cần không có giận, không có yêu, thì lúc đó tự động quý vị sẽ hiểu một cách thông đạt hết tất cả. Okay? Any problem? Ai thắc mắc gì không? 86, chúng ta 36. Yes.
What? Where are you? If you study or logging, you understand slowly and naturally what there's no of like what you understand. What do you understand is the question. There's so much to tell you. Muốn hiểu cái gì? Câu hỏi là hiểu cái gì vậy? Thầy nói trời ơi, có nhiều chuyện phải cần hiểu. What do you need? Here's what is understanding. Hiểu cái gì đây? Understand what? Hiểu cái gì? A lot of things. Hiểu nhiều cái lắm phải không Quảng Ngân? Hiểu cái gì đây? Ví dụ. I don't know. Cô nào không biết. What do you understand? Hiểu gì ngay lập tức. What do you need to understand? Hiểu được cái gì? What do you need to understand? Cái gì cần hiểu cái gì? Cần hiểu cái gì? You understand what? What does it mean you understand? Có nghĩa là quý vị hiểu là cái gì? What do you understand thoroughly, naturally? Tự động hiểu một cách tự động, một cách thấu triệt. Hiểu cái gì đây? Hả? To understand what he has been talking about. Yeah, very good, very good. Nói, he says, understand what he's been talking about. It's only second line. He hasn't talked about anything yet. Cái bà này chế hay dễ sợ. Nó nói là hiểu cái ông là đang cái ông Tam Tổ đang nói gì mà nó mới cái hàng thứ nhì mà ông chưa kịp nói gì em sao hiểu được cái gì? I didn't understand the first line. Yes, sir. Nothing bother you. Thấy được. You understand that nothing bother you, he says. Ông này ông nói nó khô lắm. Nói là nếu mà hiểu là cái thì không có gì mà quý vị làm gì phiền não được. Exactly. If you understand, you won't get afflicted. Cái vị thiệt sự mà hiểu đó, thấu triệt đó, một cách tự nhiên là không bao giờ phiền não được nữa. You'll never be afflicted again. Okay? So what do you understand that helps you not become afflicted? Thành quý vị hiểu được cái gì mà khiến quý vị không bị phiền não nữa. What is it? Huh? What do you understand? Hiểu được cái gì? You understand? Yes? Hiểu cái vô minh. He says, understand your ignorance. That's exactly. You've been very ignorant. Thấy cái vô minh của quý vị. That's right. That's a very important understanding. Cái đó hiểu nó rất là quan trọng. What else? You see, you're at a loss because your head is full of junk. Thầy hỏi quý vị trả lời không được, tại vì cái đầu quý vị toàn là sảng sỏi không à. What is the most important thing you need to understand? Quý vị cần hiểu cái gì mà quan trọng nhất mà quý vị cần hiểu? What is it? That you are no different from sunshine. Quý vị không khác gì ngày tăng sáng hết. Your body is sick. You are ugly. Cái thân quý vị nó bình hoàng và cái mặt quý vị nó xấu dễ sợ lắm. Gớm dễ sợ. No? See, you disagree because you don't understand anything. Quý vị không đồng ý với thầy, tại quý vị chứng minh quý vị không hiểu cái gì hết đó. You understand about true emptiness. Quý vị hiểu được về cái chân không. Và quý vị vì thấy được cái chân không, quý vị chân không nghĩa là gì? Là quý vị không có cái gì mà nên chấp hết. You understand emptiness, you attach to nothing whatsoever.
You let go of all attachment. Quý vị sẽ bỏ tất cả những chấp trước quý vị, including your son. Nhất là con mình bỏ nó như là rác vậy, vứt thùng rác vậy. You throw your son in a garbage can, no hesitation. Your daughter, con gái mình cũng vậy, quăng thùng rác. Ok? Nó nhỏ tuổi mình quăng cũng thoải mái, đừng tưởng nó lớn tuổi, đừng nói chuyện nó là già đầu mình cũng quăng thùng rác như thường. Even if your son is very old and has a wife and children, you have to throw him in the garbage can without hesitation. You throw away your German sports car. That's not a bad idea. Okay? Quăng dùng đi, quăng hất dùng đi. So the nun's comment is, please throw everything you want to throw away to Lu Mountain Temple. Especially your assets. Just keep your children. Throw your children in the garbage can. Con cái thì ức thùng rác được, còn của cải thì ức đưa sân tự tốt hơn. So you throw away your family in the garbage can and you throw your assets into Lu Mountain Temple. What, stupid thing? It's kind of stupid. We're talking about throwing away assets. You throw everything to Lu Mountain Temple. Is it stupid? I beg to differ. Okay? You understand thoroughly and naturally. Meaning that, what does it mean thoroughly and naturally? 明白, tung rãn 明白. Cái hiểu một cách tự nhiên và một cách thấu triệt, nghĩa là sao? Nghĩa là cái vì you no longer use your discriminating mind. If you stop your discriminating mind, you will understand naturally. Một khi một cái tâm phân biệt quý vị nó ngừng lại, tự động quý vị không suy nghĩ mà hiểu. You don't have to think and yet you know. And yet you understand. You know what to do. You understand what is being said. Quý vị không suy nghĩ đó, không còn cái tâm phân biệt nữa, thì quý vị không cần suy nghĩ mà hiểu được. Không cần suy nghĩ mà biết được. Trước khi người ta nói, before they even speak a word, you know already. That's what it meant by naturally and thoroughly. Bởi vì nó đồng nhiên, có nghĩa là một cách tự nhiên, không cần phải suy nghĩ. Okay. Tự nhiên một cách đồng, có nghĩa là cái gì thấu triệt, hiểu từ đầu chí cuối. All right? Does it help? Yes. Can you go into a slide before this one? Absolutely. 84. Question about slide 84. Yes, sir. I just wanted to read it again. Okay. It's not difficult. Đắc đạo nó rất là dễ. This is why when you meet the proper teacher and he says something like the Buddha says something, immediately people accomplish the way. Thành cái việc biết cái này là cái sự thật đó. Ở trong đạo Phật mình đó, chứng minh rằng Đức Phật mà nói, gặp Đức Phật, gặp thầy nói pháp một câu, Đức Phật nói pháp một câu, người ta đắc đạo ngay tức vì vậy đó. Nó rất là dễ. It's very easy. The teacher speaks Dharma to you and you accomplish the way right away because you drop your discriminating mind. Để chứng minh cho quý vị thấy rằng người ta đắc đạo, nghe pháp mà đắc đạo ngay lập tức là tại vì nghe đạo, nghe cái lời giảng đó mà quý vị ngừng cái tâm phân biệt ngay lập tức là đắc đạo. That's all it takes. Này gọi là đốn ngộ. This is called sudden enlightenment. Only in Mahayana can they have this. Not Hinayana. Bên Nguyên Thủy họ không có cái pháp này. Họ không hiểu. Họ vẫn chưa hiểu. They don't understand the nature of enlightenment yet. That's why they don't have this Dharma. Yes? Sometimes. If they want to. It's not required. Đắc đạo xong phải tu tiếp.
Actually, the truth of the matter is that once you become enlightened, you still have a lot of work to do. Đắc đạo xong là làm việc nhiều lắm. A lot of junk you have to unload. Okay? But you then, after that, you know what to do. Lúc đó mình biết cần làm cái gì. Okay? So he confirms the second line. He says, if your problem, our problem, biggest problem is anger and greed. Hai cái bệnh mà nặng nhất mà chúng ta có là sân và tham. Nếu quý vị bỏ sân, đừng có giận người ta, bỏ tham, okay, thì quý vị sẽ phát cái huệ ngay lập tức. If you're able to get rid of your anger and your greed, okay, you will become enlightened. Okay? Well, it's not quite like that, but you know, he's close. Gần đúng. All right? This is a little bit, he's exaggerating a little bit, but it's very close. Cái này nó ông tam tổ hơi quảng cáo quá đáng, mà quá lố một tí nhưng đều khá trúng. Okay? And it says, hảo lý dấu cha thiên đi xuyến gỡ. So the scholar in line number 5 and 6 says, if you depart from a hair's breadth, heaven and earth are set apart. The translation should be, off by a hair's breadth, heaven suspends above earth. Thì nói rằng là nếu như quý vị trật một ly thôi đó, okay, thì sẽ có trời, sẽ có đất. Okay? You got that? This is a beautiful, beautiful poem. Cái bài thơ hay vậy sao? So if you're not off by a hair's breadth, then heaven is the same as earth. If you are not off, then there's no heaven, there's no earth. Good question. Cái câu hỏi là nếu như mà tôi không làm trật một ly đó, okay, không trật một ly, không đi một dặm á, thì không trật một ly đó, thì chuyện gì xảy ra giữa với thiên với địa? What happens when you're not off by a hair's breadth to heaven and earth? The answer is, if you're not off, you're on the right track, then there's no heaven, there's no earth. Cái vì mà đi đúng đường đó, không trật một ly đó, thì thiên với địa nó biến mất hết, nó không còn nữa. Okay. 87, tấm 87. Why? Are we hard or something? 遇得现前，莫准顺利。Dục đắc hiện tiền, mặc chuẩn thuần nghịch. Hả? Mạc tồn thuần nghịch. Xuẩn tại tồn chứ không phải tồn tại. You want to appear, the scholars say, do not be for or against. You say, if you wish for it to manifest, do not harbor pro nor con. Okay? Your mind should not harbor pro or con. Cái vị mà muốn cái chân tâm quý vị nó hiện ra đó,
thì đừng có phản đối, cũng đừng có thuần nó, đừng có theo, cũng đừng có chống. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? No? Yes. Huh? Yeah, Sui Shun. Yeah. So the Shun here is the opposite of Ni. Cái thuần này là thuần bên nghịch. Cái này thì không phải cái thuần bên kia. Okay. Cái thuần này nó nói về cái không phải thuần thừa tùy thuần chúng sanh. Cái này là cái thuần này là cái tâm mình là nó theo cái ý mình hay là nó nghịch cái ý mình. It refers to this shun here. He's asking about a Chinese character shun as in the context of the universal worthy bodhisattva's teachings. His vow, the vow, the conduct number 9. It says that here it means that your mind. He's referring to the mind, not the action that you do. The mind here is that your mind is not against nor for. Okay? So if you want your true mind to manifest, nói cách khác, nếu quý vị muốn cái chân tâm quý vị nó hiện tiền ra, nó lộ ra, then you have to stop fighting or colluding with. Okay? You be against or for. Quý vị muốn cái chân tâm quý vị nó hiện tiền, cái tâm quý vị nó phải không nên đấu tranh, cũng không nên thích, mà chống, mà không nên thuận theo. Okay? Yes. Because different context. The question is in the Chinese characters there is a mind character versus there is a volition. Is two different things. Cái tâm với ý nó khác nhau. Tâm là cái tâm của quý vị, okay? Còn cái ý là khác nữa. Thành ra tùy cái dùng của nó. Okay. So usually E here refers to your seventh consciousness. Cái ý này thường nó chỉ về cái để thất, để thất thức. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. In other words, the reason you are not wise, your wisdom does not manifest, is because you keep on fighting or according. You are pro or con. Your mind will always be either accepting or rejecting. Cái lý do mà cái quý vị không có trí huệ là tại vì cái tâm quý vị nó luôn luôn á, nó theo hoặc là nó chống. Yes or no? Is your mind always for or against? Accepting or rejecting? Phải không cô con Ngân? Khi nào mình cũng tính theo hoặc là mình chống lại? Phải không? That's the nature of the mind. Okay? And if you stop, if you want to have real wisdom, you have to stop rejecting or accepting. Quý vị muốn có trí huệ chân chính thì quý vị phải tập ngừng cái mà chạy theo hoặc là chống đối. Like a piece of wood. No, it's not that. It's not that. It's two different things. He says that instead of rejecting it or accepting it, okay,
Don't do anything. Just watch it. Like doing chant. Tức là cách khác giống như mình ngồi thiền vậy đó. Đừng có nói. For example, you're sitting there. Ví dụ, quý vị ngồi như vậy. And all of a sudden you feel good. Quý vị cảm thấy cái cảm giác rất là sung sướng nó khởi lên. Right? You feel good inside. Okay? You say, wow, this is wonderful. Quý vị nói, quý vị thấy ngồi cái cảm giác sung sướng nó khởi lên. Quý vị, thích quá, thích quá. Okay? Là cái đó là quý vị lọt đài ngay lập tức. Then you fall off. You fall off the wagon. Or let's say you sit there and the leg hurts so much. Hoặc quý vị ngồi đó mà cái chân nó đau dễ sợ lắm. What you do? You say, stop hurting. Chắc đau thôi, ngừng đau. If you do that, it's rejection. That's why you still remain stupid. There's no other way to describe it. Cái vị ngồi đó, cái chân nó đau. Mà cứ nói, chân bớt đau đi. Okay. Thì cái vị vẫn tiếp tục đần độn như thường. Or you say, oh my God, I'm never crossing my legs again. Hoặc cái vị nói là, tôi sẽ không bao giờ xếp bằng nữa, ông thầy này xui dài tôi. This master is crazy. I mean, why does he teach people to inflict pain upon themselves? Ông thầy khùng tới nơi sao dạy người ta, có tụi khùng mới theo ổng nó đi chuyên môn tự dạy vò mình lấy. Okay? You discriminate like that, you never have true wisdom. Cái tâm quý vị mà còn cứ tính toán như vậy, cứ thích với là bác bỏ, là quý vị không bao giờ mở được cái trí huệ đó. Never. Who knows that? Có ai biết chuyện này chưa? Anyone knows it? Raise your hands. What? Thầy dạy Pháp quý vị 9 năm trời vẫn chưa biết chuyện này. I taught you for 9 years already. You still don't understand? God, I'm hopeless. Cái này rõ ràng là tuyệt vọng tới nơi. Yes, ma'am. Tiếng Pháp nó nói là coi cái gì cũng như nơi Pháp. Everything is not nơi Pháp, non-existent. Nothing. So become dead wood. She says, then the French says, you look at everything as it doesn't exist. So my question is, then you become a stone, a dead wood? Thầy hỏi ngược lại, nếu cái gì cũng giống như là không có, thì không phải cái gì thành như đá với lại gỗ rồi phải không? To paraphrase someone. Yes? It's like nothing is important. Here's what happened to a Chan master. Tôi kể cái câu chuyện này. Kể cái câu chuyện này. This is a very, very famous Chan master. Hồi đó có một cái ông thiền sư rất là nổi tiếng. You want to continue hearing this? Or? Oh, okay. I thought you were rejecting my Chan story. Ông có vị thiền sư rất là nổi tiếng. Very famous Chan master. And so one of his favorite pupils came to him and says, Master, what is your highest teaching? Thì có một cái vị thiền sinh giỏi đó, ông trò rất giỏi, tới hỏi, sư phụ dạy con cái pháp cao nhất của sư phụ. Okay? So the master says, nothing matters. Thiền sư mới nói là không có gì quan trọng đâu. Okay? So học trò trầm trồ, this is so wonderful. My God. I never heard anything this profound before. Học trò thích quá. Trời ơi, sao mà ông sư phụ mình dạy cao siêu quá. Chưa bao giờ nghe những cái lời cao siêu như vậy. So next day, the master came to his pupil. Ngày hôm sau, sư phụ tới hỏi học trò, tell me what's your highest level of understanding. Sư phụ hỏi lại, nói là con hiểu cái pháp mà cao nhất thầy dạy con là cái gì? The guy says, nothing matters. Nói là ông thiền sinh mới trả lời nghe, nói là không có gì quan trọng với thầy. The Chan master hit him. Sư phụ ký đầu cái cốc. Nói sao mày ngu dữ vậy? Sao mày dốt dữ vậy? How stupid can you be?
But that's what you taught me. Nói thầy mới dạy con. And then the master says, you are stuck with you're stuck with emptiness. Nó nói mày kẹt vào cái không. You don't get it. See? Thấy quý vị dốt, see how stupid you are. Look at, huh? Repeat that. Yeah. You cannot be stuck with emptiness or non-emptiness. Quý vị không thể nào kẹt với cái không, cũng không thể nào kẹt với cái không không. Yes or no? You get it? Hiểu hay là không hiểu? Yeah. It's too hard for me. I'm struggling like hell. I don't know about you, but I'm just saying, why aren't we turning on the AC? Cái ngồi cái giảng pháp, cái tâm cái nhảy tưng tưng nó tại sao mình trời nóng như vậy 90 độ mà muốn ai bật máy lạnh lên? I don't get it. Why is it that why are you rejecting the ACs? Thầy vẫn hiểu tại sao cái vị từ bác bỏ máy lạnh được. So you could have said, Master, the heat doesn't matter. Có người thầy nói là thầy ơi thầy, cái nóng nó không có quan trọng đâu. And you stuck on torturing your master is my reply. Thầy trả lời ngay lập tức là quý vị thích đài đọa ông thầy của quý vị. Yes. But the slides before, 2-3 slides before? Yes. This one? No, the before. This one. Only 3 before. You only have to reject the discriminating mind. Is that mistake? Yeah, it's not a mistake. No, it isn't. Because later you say you just stop rejecting or... That's a discriminating mind. That's another way. He says your discriminating mind manifests itself every day through anger or love. That's what it means. See, he comes out in the first two lines, he says, the reason that you haven't accomplished the way yet is because you still hang on to your discriminating mind. So later on, he elaborated on that. So actually, teaching is very, very simple. Thành ra cái bài thơ này rất là giản dị. Nói là cái vị mà chưa giác ngộ được là tại vì cái vị còn chuồn cái tâm phân biệt của mình. Và cái tâm phân biệt của mình, từ từ ông sẽ nói cái tâm phân biệt của mình của quý vị nó lộ ra bằng cái yêu và cái ghét. Mỗi ngày mình yêu mình ghét. Every day you love, you reject. Đúng không? Mỗi ngày mình thích hoặc là mình ghét. Mình chấp nhận hoặc là mình bác bỏ. He says, this monk is good. The other monk is no good. Nói, ông thầy này giỏi, ông thầy kia dở. Okay. Yes or no? Tại vì cái vị không còn yêu chuộng cái tâm phân biệt cái vị. Because you so attach your discriminating mind, now the heaven is separate from the earth. Thành cái vị mới có cái thế gian này, có núi, có sông, có biển. Okay? Có đời, có trời. Okay? Vì cái tâm phân biệt cái vị. So your heaven and your earth is a product of your discriminating mind. Nói cách khác là cái thiên, cái địa là do cái tâm phân biệt cái vị nó tạo ra. Got it? No? Please God. You got it? That's what you think you got it. No, you don't. Someone says, I got it. I look at him and say, no, you don't. If you got it, you say, oh, I'm not worthy, I'm not worthy. That's the proper response. Try that. Okay, I know that.
You don't get it. He prefers not to get it. See, he rejecting again. See, it has been over an hour, he's still rejecting my teaching. Hơn ông này ông nói là tôi hiểu rồi, thầy nói không, ông chưa hiểu. Tại nếu thực sự mà ông hiểu, ông lại đảnh lễ tôi rồi. Ông nói vậy thôi tôi không hiểu. Thế nó rõ ràng ông lại bác bỏ thầy nữa. Trời đất ơi. See, I rest my case. Chứng minh ngay lập tức. To set longing against loathing makes a mind sick. Is the translation from the Chinese. I'm tired. You know, I'm too hot. I can't read Chinese. Trời nó nóng quá, thầy đọc tiếng Tàu không được nữa. Against or for is mutual conflict, and that is sickness of the mind. It says, now he gets deeper. He says, if you insist on hanging on your discriminating mind, cái này bắt đầu Tam Tổ mới nói một cách cốc lộc hơn nữa. Ta nói cái vị không nghe. You see, up to now, all the response, reaction you gave me, clearly you don't get what I'm talking about. So he pressed the case. Càng ngày Tam Tổ càng lộ ra cái cốc lộc của ông, nói là cái vị á, cứ đòi đấu với tranh hoài. You always fighting. Okay? And that's because you are a sick man. Tại vì cái vị bệnh. No one likes it. Nghe nó càng ngày càng choáng tai. But master, you sick woman. Nghe không? Không đồng ý với thầy là quý vị bệnh. In other words, if you disagree with me, you're sick. You get it? Remember, I'm no way. See, he's still rejecting it. I rest my case. Okay. Because you don't recognize this profound principles. Tại vì quý vị không hiểu được cái chân lý này, cái tông chỉ cao siêu này. Thành quý vị cứ hì hục mà ngồi thiền. That is why you're busting your butt, practicing chant. Did you say that? Thủ lão niên jing. Right, Xin Xin? Hey, you Chinese person. She's sleeping. The Chinese are way beyond the Chinese people. Thủ lão niên jing. Why do I still thought niên jing, the thủ lão reciting sutras? This is wrong. My translation is wrong. I need to correct it. Thầy phải sửa lại. How do I get out? Okay. Labor. Oh, that's okay. It's okay. That's another way, not different way to translate it. So I chose to translate this way. I chose to translate that because you don't understand these profound principles. You still have to work so hard at your chant practice. Tại quý vị tu thiền tới 9 năm trời với thầy rồi, mà quý vị vẫn chưa hiểu được cái chân lý này, bởi vậy quý vị phải cần tiếp tục tu thêm 9 năm nữa. Let me translate into English for you. I said, because you don't understand these principles, even though you've been studying the Buddha Dharma here at Blue Mountain Temple for 9 years, you still don't get it. You still need to practice another 9 years. If you understand, that's it. Okay, so this is why it's certain enlightenment teaching. Bởi cái vị thấy cái đốn giáo pháp nó hay như vậy. Okay. Question, ai thắc mắc gì không?
Any smart aleck comments? Có ai có muốn hỏi móc thầy gì không? When the minds were affected, it's like a great emptiness, lacking nothing and nothing in excess. Một khi mà cái vị đắc đạo rồi, cái tâm cái vị nó thanh tịnh rồi thì nó giống như là cái đại hư không vậy đó, không có gì thiếu mà không có gì thừa. Any questions? When your true mind manifests, okay, then it is the mind of great emptiness, of true emptiness. Then there's nothing it doesn't have, nor does it have anything in excess. What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? Nghĩa là sao? I'm giving up. It's too hot. Nóng quá. Yes, sir. Yes. No. Ngừng cái tâm phân biệt. Trời đất ơi, khổ tôi, khổ tâm quá. Anyone? Yes. Somebody has a mind of compassion. Có một người có cái tâm từ bi. Okay. The rest of you are all cruel. Cái vị còn lại, cái vị công nhận là rất là ác. And he went away too? Oh yeah, he's still there. Ngại mẹ. What does it mean? Nghĩa là sao? Okay. Your mind of the way, the mind of the way, cái tâm mà đắc đạo cái vị đó, nó đầy đủ hết tất cả. Your mind is complete, replete with everything. Okay, and nothing is lacking. Nó không thiếu cái gì hết đó. What does it mean? Nghĩa là sao? It's a reminder, stop seeking outside. Là nhắc cái vị đó, đừng có chạy ra ngoài mà tìm cái vị cần có. Okay? Don't go outside and look for money. Đừng chạy ra mà tìm tiền. Don't go outside and look for love. Đừng chạy ra ngoài mà tìm tình, tìm tình. Right? Because once you accomplish the way, you have everything. Một khi cái vị đắc đạo rồi, không có cái gì cái vị thiếu ấy, không cần kiếm gì hết. Nó đầy đủ hết. We have everything. Yes, ma'am. What about the mortgage payments of the house? Cái nhà, cái tiền nợ của nhà thì sao? Tiền nhà sao? Hỏi sư cô. Trả tiền nhà sao bây giờ? Hả? What about mortgage payments? Cái tiền nhà mỗi tháng trả sao bây giờ? Master Chin Chu says, if you are blessed, it will come. Nếu thì nói cái vị thiệt sự có phước á, cái tiền nó sẽ tới. How? Sao nó tới được? hứa suông nó tới nó kiện thầy đó. I say you make false promises like that, they come and sue us. Tiền nhà sao? Sao trả tiền nhà bây giờ? Hả? Sao trả tiền nhà bây giờ? You sell the house, he says, sell the house. And give it to Blue Mountain. Give your house Blue Mountain, in other words. Cô nói là cúng ở nhà. Stupid idea. That hurts. That really hurts. Okay. How about putting your wife to work? Bắt vợ đi làm được không? Because let's face it, you look inside, okay, become enlightened. Your wife is still looking outside, so let her go to work. Mình là mình đã tìm vào trong mình tìm cái sự giải thoát, còn vợ mình vẫn còn tham, cho nó đi làm ra tiền. No. Let your sister go to work. Yes? What to do? Làm sao? What about mortgage payments?
Very easy. Rent it out. Cho mướn nhà đi, no? Sell it, make a profit, you know? Bán nhà này, very easy to sell nowadays, especially you have a house in Rosemead, California. Very hard market. Okay? I don't know. I don't know about mortgage payments. Cái này cái chuyện tiền nhà thì không biết. Yes. Yes, sir. I'm not getting how great emptiness is lacking in nothing and nothing is excess. Okay, finally a serious question that I can answer. Sao bây giờ có người hỏi là vậy cái đại hư không nó không có thiếu cái gì mà cũng không thừa cái gì hết. What does it mean? What does it mean great emptiness, lacking nothing and nothing in excess? Nghĩa là sao? What does it mean? Cô Quảng Ngân. Vậy đắc đạo làm cái gì? Vậy thế đắc đạo làm cái gì? Chẳng thà mình giàu có nó sướng hơn không? Nhưng nếu đầy đủ mà sao mà nó bằng giàu được? Cô này xạo. Thầy hỏi cô rõ ràng, như cô giữa đắc đạo với lại cô là thành trọc phú, cô chọn được cái gì? Chọn gì? Nếu mà giữa đắc đạo không thiếu không thừa cái gì hết đó, nghĩa là mình vừa đủ thôi. Với là trở thành triệu phú, trọc phú, cô chọn cái nào đây? Đương nhiên là chọn tiền rồi đúng không? Of course, most of you will pick money. I say between accomplish the way where nothing's missing, nothing's lacking, nothing is in excess. Between that, having enough, and versus becoming a billionaire, what would you choose? I choose to become a billionaire. Yes, sir. Your answer is not practical. Những cái lời trả lời, cái câu trả lời cái gì nó không có thực tiễn. Giờ thầy hỏi cô này, cái mặt cô này hỏi coi bây giờ giữa đắc đạo mình không thiếu gì mà không thừa gì hết, với trở thành một người trọc phú, thì đương nhiên cô này chọn làm trọc phú đúng không? What? Traitor. Cái này, she's a disciple of Master Chuen Hoa. Cái người đệ tử Ngài Tịnh Hóa có khác. She says that I prefer to be enlightened. I say, are you crazy? Yes. Tại sao? Why? Okay, lacking in nothing in excess. That sounds like a perfect situation. Things are in excess. It causes you nothing but pain in it. You don't have things you need. Well, that's pain as well. That's too Buddhist. Nothing in excess. That's too Buddhist. No one's going to buy that. I don't care. I think You are too Buddhist. I'm talking, let's say you tell the person. Cái này ông trả lời toàn là dùng cái Phật Pháp cái gì không. You're not. Buddhism is to help everyone. If your explanation only helps the Buddhists, then it's no good. Your Buddhism is too Buddhist. well, okay, I like it anyway. But still, I don't understand how that's great emptiness. How is it great emptiness? Hang on. I'm coming to that. Be patient. Okay, be patient. Ông này trả lời, ông nói nếu như cái vị mà đắc đạo thì nó giống như là vẹn toàn rồi, không có thiếu, không có thừa, rất là quá sung sướng rồi.
Thầy nói, ông nói như vậy là để giải những người Phật tử ta nghe được thôi. Chứ người phàm phu ta nghe người ta choáng tai nó quý vị khùng tới nơi sao vậy? Đúng không? Cái cô Quả Ngân trả lời, tôi chẳng là tôi đắc đạo, tôi muốn làm giàu. Mà cứ nói vậy cái bụng đó, phải chi mà giàu thì cũng được nữa. Đúng không? Nói vậy mà thiệt ra tâm không có tin như vậy. Cái miệng nói vậy, cái tâm không có, rồi tôi nói vậy thầy hy vọng thầy đừng hiểu lầm tôi. The reason why you want to be nothing lacking, nothing in excess is better than having a billion dollars or 10 billion dollars, 100 billion dollars. Thì lý do mà cái vị muốn cái nó không thiếu không thừa nghĩa là sao? Hơn là 100 tỷ. Okay? Là tại sao? Why is that? Why is it better to have nothing lacking, nothing excess? Tại sao mình được cái mà không thiếu, không có thừa, nó tốt hơn là có 100 tỷ? Tại sao vậy? Why is it? No! It's too Buddhist. Cái người này, Phật tử ông nói là an lạc. Thế đó, nói gì không? Cái người phàm phu ta không tin được cái vị. The lay people say, you guys are extreme. Cái vị là, you are cuckoos. Yes. You're crazy. He's another cuckoo. Yes. Why? I give up. Dốt quá đi. Yes, ma'am. Better be smart. You guys are phonies. Cái gì toàn là đi gạt người ta không? You guys are con men. Nói không ai tin rồi. You don't even believe what you just said. Nói không mà không cái lòng không tin nữa. Yes, ma'am. The young one over here. Huh? She has no affliction. No, that's Buddhist. Cái đó vẫn là Phật giáo như thường. Anyone? Trời đất ơi, sao nó dốt vậy? Mày, what kind of students are you? Yes, ma'am. Yeah, besides, what's the liberation when you're so poor? Mình giải thoát làm gì? Mình nghèo giải thoát làm gì? That's exactly my thinking. Thầy cũng nghĩ như vậy luôn. Nếu mình đắc giải thoát, mình nghèo mạt thì giải thoát làm gì? See, that's what lay people think. They say, you guys talk about liberation, but look at you, you're so poor. I don't see liberation, I only see misery. Thấy mình nói, cái vị nói chuyện giải thoát, nói chuyện giác ngộ, đúng không? Mà chúng tôi thấy cái vị toàn nghèo khó không à? Nghèo đói không? Cái đùng tìm cách moi tiền tôi. Thì giác ngộ làm cái gì? You always trying to pick money out of my pocket. Right? That's what they all think. Yes or no? But I have an answer. Would you like to hear it? Would you like to? Promise? You won't laugh? Why is having nothing excess, nothing lacking is better than being rich? Thầy hỏi cái vị, tại sao nếu mình không thừa, không thiếu, nó tốt hơn á, khi mình quý vị giác ngộ rồi, không thừa, không thiếu, nó tốt hơn là giàu. Tại sao như vậy? Why? Yes. Oh, it is so Buddhist. Yes, ma'am. No, we're not mind. We're not talking mind. I'm really afflicted. Thầy rất là phiền não cái chuyện này. I'm so afflicted by all of you. Okay, Chinese people. Huh? You cannot tell you're poor. You must have been in an asylum. Rõ ràng cái việc không tới nơi rồi. She cannot even tell she's poor. Nghèo không biết mình nghèo hơn nữa. I mean, what kind of disciple are you? No! God, I mean, it's right there. You guys don't get it. Ngay trước mắt mà bắt không ra. It's right there.
Yes. No! You guys are so stupid. I mean, it's only one word to describe all of you. Cái danh từ mà mô tả hết tất cả cái gì. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stupid! Dốt hết. Dân dốt. Yes, sir. He's speaking nonsense now. Yes. You so Buddhist again. God, I don't want any Buddhist terms. Thầy không muốn nghe cái chữ danh từ Phật Pháp gì hết đó. No emptiness, okay? Anyone else? Better be right. Yes. No! It's a good worry. You ask them, they say it's a good worry. I'd rather worry about money than worry about being poor. You see that? Có người nói là nếu mình giàu mình phải lo lắng. Thì nói chẳng thật tôi lo lắng với người giàu còn hơn lo lắng nghèo. That's what they're going to tell you. Okay? Here's why. Okay, one final chance. No! No! Sư cô già. Gần trúng. Almost there. Yes. Work at it, work at it. It's right there. Cái hay ở chỗ là giảng cái gì mà ngay đó mà cái gì nghe mà không hiểu. He explained it to you already and you still don't get it. That's how dense you all are. Cái vị thấy cái pháp ngay trước mắt đó mà không thấy, không hiểu được luôn. Ông giảng, he's right there. Nothing lacking, nothing excess. Không thiếu, không thừa. Nghĩa là sao? What does it mean? Why is it better than being rich? Tại nó tốt hơn là giàu. Nhập lạc. Okay, who hasn't spoken yet? Ai chưa nói thì nghe. Join the club. Xian Jie, say something stupid. It's right there. Because being rich is not rich enough. It's still lacking. You got it? Tại vì giàu 100 triệu, 100 tỷ vẫn chưa đủ giàu. Vẫn còn thiếu như thường. Đúng không? Forget it. It's too late now. It's too late. I reject you. Có hiểu không? Cái vì giàu 100 tỷ đi nữa vẫn chưa đủ giàu. Đúng không? Ask the person who's his net worth is $100 billion. He'll tell you, I'm not rich enough yet. It's not enough yet. But whereas you are nothing lacking, nothing excess, you're much richer than $100 billion. Is it clear? Hiểu cái pháp không? Cái vì để cái số 100 tỷ đó là cái người tới 100 tỷ nó là chưa đủ, tôi muốn 200 tỷ. Còn cái người mà tới giác ngộ rồi, tới cần 100 tỷ nó tới, cần 200 tỷ nó tới, cần bao nhiêu nó tới bấy nhiêu. Tại lúc cần á là tự động nó tới. Nó dễ sợ không? Cái đó mới thiệt sự giàu. Đồng ý không Quảng Ngân? I explained to Go Yin, I translate for you. Let's say you have $100 billion. Anyone, can you imagine that? Just to close your eyes and think of yourself $100 billion. I'm richer than Bill Gates. Okay?
Thầy nghĩ tôi nhắm mắt lại. Okay. He's under $100 billion. Billion. Yeah, billion. Okay, billion. $100 billion. So you just say, I'm richer than Bill Gates, right? And then what happens next? Somebody overtakes you. It's not enough. I want more. Right? So you're still lacking, aren't you? Thấy cái tâm mình dễ sợ, 100 tỷ cũng chưa đủ nữa. Mình thấy vẫn còn thiếu như thường. Người ta ngày đó người ta sẽ hơn mình tiếp tục làm tiếp, đúng không? Còn cái người giác ngộ, ta thấy 100 tỷ là vừa đủ thôi. Cần 200 tỷ. And the people who are enlightened, when they need $100 billion, $100 billion will come. That's because, by definition, nothing is lacking. If they have a need, it will be there. Cái mà không thiếu, không thừa, khi người ta có cái nhu cầu là cái ngoại vật nó sẽ tới. Mình không cần lo. Dễ sợ không? Cái đó mới thiệt sự là cái phước. That is true blessings. So the Dharma we're teaching you, thành cái pháp thầy dạy những cái đứa mà nó nghèo, học trò nghèo thầy, the Dharma I'm teaching my beggar students are the Dharma of nothing lacking, nothing excess. But first you have to be poor. No, it doesn't sound right. Thành cái pháp mình, Quảng Ngân biết không? Cái pháp, Phật pháp mình là thầy dạy học trò xuất gia của thầy, học trò tại gia của thầy. Cái pháp là không thiếu không thừa. Bà cụ nghe rõ không? Cái pháp mình tu là pháp không thiếu không thừa. Nhưng điều cái người xuất gia đó phải nghèo trước cái đã mới tới đó được, sớm hơn. Okay? The left home people, they start being poor. That's why they get there faster than you. Hai các pháp nhau. The two different paths. Okay? One is to buy houses. One is to give up houses. Yeah. Yes. Người đời đó, nếu mà giàu bao nhiêu cũng chưa đủ, còn có cái nghèo mà cũng chưa nghèo quá, nghèo đến nghèo. Tại vì cô không hiểu rằng cái người khi mà người ta tới cái trình độ mà cái người giác ngộ Bồ Tát này nọ đó, họ cái phước họ lớn quá đi, họ giấu, chừng nào họ cần nó mới lộ ra, cần cái quan trọng là cái cần, cái nhu cầu nó mới lộ ra, không có nhu cầu nó không lộ ra. Thành họ không bao giờ thiếu vì vậy nữa. Hiểu không? Còn mình á, mình tham, mình cứ tích trữ. Thành càng ngày đó, càng ngày mình càng nghèo. Không? Tại cái này mình lấy phước mình ra. Vơi cái phước đi, giàu là vơi phước. Yes. Your car broke down. Sorry about that. Next. Huh? You got help? I couldn't hear a damn thing, but it sounds good though. Yeah, you're on the right track. Let it throw it away. Then you become poor, and then you're on your way. Okay, does it help? Thấy cái pháp cao minh dễ sợ. Isn't it wonderful, the Dharma? This poem is beautiful. Cái bài thơ nó tuyệt vời. Nó chính xác dễ sợ. Okay, next, 91. Liang you取舍 所以不如 It's because you're grasping and rejecting that you are not you're not one. Tại cái vì còn bác bỏ, còn chụp, mà còn chấp chụp thì
Vì vậy cái vị không đồng một thể với chân như. Okay. Shall we move on? Time is running out. Hết thời giờ tới nơi rồi. Đấy, so, mô chủ有缘 vũ trụ cung rần. Cái này á, so he's saying, cái này dạy bài học này rất quan trọng. He says, do not pursue the condition, on the realm of the patience and emptiness. Dạy là quý vị đừng có chạy theo cái hữu vi, đừng có trụ trong cái không nhẫn. What does it mean? Nghĩa là sao? His teaching is that he says that, ngài dạy rằng á là for you lay people, cái người tài gia như quý vị, okay, for you people who are not enlightened, quý vị chưa đắc đạo, raise your hand. 2, 3 people have not enlightened. Chưa đắc đạo, do not pursue the condition. Đừng có đeo đuổi cái hữu vi. What does it mean, do not pursue the condition? Con đeo hữu vi nghĩa là sao? Khoa. Of course, Khoa understands. Yes, anyone? Everything that arises. Give me an example of pursuing the condition. Cho thầy một cái ví dụ đang đeo đuổi cái hữu vi. Give me an example. For example, you give something and hoping you get a reward for it. Ví dụ, đeo đuổi cái hữu vi là cái gì? Cái vị bố thí mà mong cầu mình được cái lợi trong cái việc bố thí của mình. Yes or no? Quite immediately. You see, mình bố thí mà mình mong cầu được cái kết quả bố thí, được cái hưởng cái lợi của bố thí. Anyone? Raise your hands. 3 people. Wow, that's pretty good. 5 people, 6 people, 7 people. 7 người. 7 người bị lạc lõng. 7 confused people. I just said that you give something, you practice giving, and you expect something back in return. That is to pursue the condition. If you're honest about it, that's why only 7 people have the chance to become enlightened. The rest of you are all liars. You all pursue the condition. Ai cũng chạy theo cái hữu duyên. Nghĩa là sao? What does it mean? You give and you expect something in return. Mình bố thí mà mong cầu được hưởng cái lợi công đức của cái bố thí mình. Okay? Why is it bad? Tại sao nó tai hại? Yeah, okay. Precisely. Very good. And let me explain to you, I'm running out of time, so I cannot ask you anymore and hear your stupid answers. Thầy nghe tiếp có phí thời giờ để quý vị mà trả lời một cách vô duyên lãng xẹt nữa. Okay? There are 3 curses to pursuing the condition. Có 3 cái mà tai hại khi quý vị chạy theo cái hữu vi, cái mà hữu duyên, cái là tham cái ngoại vật. Chẳng như tham ngoại vật có nghĩa là mình bố thí cho chùa mà mình mong được hưởng cái lời của chùa. Cái đó là mong cái lời, cái tâm mà mong cầu đó. The mind is seeking the benefit. Let's say to be born in the heavens, to have money. Mình bố thí, mình ham được tiền, tham được của cải, được hàng sinh lên quả trời này nọ đó. Cái đó là tâm tham. Mình bố thí mà rất là tai hại, extremely disastrous for you. Nó rất là tai hại. Why is it? Tại sao nó tai hại? Anyone told you about that? Ai đã giảng về cái chuyện này chưa? Anyone? Hey, Lynn, have you learned about this? Precisely. That's why he's so confused. He says, if you give and you have a seeking mind, your rewards are so much smaller.
And I said exactly why you are pursuing the condition. Cái tâm là tâm cái người đang chạy theo hữu duyên. Cái nói là mình bố thí, mình có tâm mong cầu, cái phước mình nó nhỏ hơn là mình bố thí mà không có tâm mong cầu. Cái tâm đó vẫn là tâm hữu vi, vẫn tham lam như thường. Okay, let me tell you why this disaster. Có ba cái tai hại hết giờ sư cô, đừng có lộn xộn sư cô già. Ba cái tai hại, very very disastrous consequences of Vậy sao đi khoe người ta tu bố thí ở chùa kia? Đúng, okay. I can't argue with her. I don't have much more time. Hết thì giờ rồi. Không có cãi lộn với sư cô được nữa. Three disastrous consequences of giving with seeking. Bố thí mà cái tâm mà mong cầu nó rất là tai hại. Okay? No more questions. No more comments. Okay, no more until next week. Okay? Number one. Would you rather have question you want me to explain? Khi mình muốn nghe câu hỏi là muốn nghe thầy. Can't hear you. Okay. Three disastrous consequences khi mà ba cái tai hại khi mà quý vị bố thí mà cái tâm mong cầu. Is that clear? Number one. When you give and expecting reward, quý vị bố thí mà mong được cái hưởng lợi đó. Okay? Then in that mindset, you are not seeking to become liberated this lifetime. Cái tâm mong cầu đó đã khiến quý vị đắc đạo kiếp này không được. Yes or no? Yes. Đồng ý không đồng ý? It's right there. If you're seeking, then you cannot attain the way. Quý vị tham là không được. Okay? But because of your, hiểu không? Khi mình mong cầu như vậy, mình không thể nào, cái tâm mình không thể nào đắc đạo được hết. Rất là tai hại. Agree it's disastrous. Okay? When you give and expect something back, you have blessings. Quý vị cho bố thí đương nhiên có phước rồi. What happens is in future, trong tương lai, could be next week, could be next lifetime, nhiều khi tuần sau, nhiều khi năm sau, nhiều khi kiếp sau. We don't know. But in the future, trong tương lai, your rewards come to you. Thì cái lợi quý vị nó tới cho quý vị, right? Yes. Then it's called pleasurable states. Thì nó gọi là cái sung sướng. Mấy bà cụ nghe có hiểu không? Cái phước nó tới là mình được sung sướng. Đúng không? What happens when you have pleasurable states? Khi quý vị có những cái cảm giác sung sướng, chuyện gì xảy ra? What happens? You attach and you greedy and what else? Quý vị chấp vào nó, quý vị tham nhiều hơn được. You greedy for more, tham được nhiều hơn. And what else? You becomes with a J, starts with a J. Jealous. How did you know? You become jealous. Khi mà cái phước nó tới, mình sung sướng rồi, mình tham muốn sung sướng hơn nữa, và mình bỗng nhiên cái tâm ganh tị nó sanh lên. Okay? Jealousy happens. Cái tâm ganh tị nó khởi ngay lập tức. Okay? And in the future, trong tương lai nữa, sau khi hưởng thụ rồi, after you exhaust all your blessings, that's what happens. You đọa. Chua lô. Đọa. Đọa. Hết phước thì đọa, đúng không? Sao hết tiền thì mình nghèo? Same thing. If you spend all your money, you become poor. Right? You give more money to Lưu Mão, you become poor. Yeah. Yes.
cúng lưu sư tự kiểu như vậy đó thì tốt, rất là tốt. Ok, number 3. Time is running out, hết thời giờ rồi. Please don't interrupt me anymore. Đừng phải. Cái tai hại thứ 3. In the future, when your blessings run out, you will fall. Khi phước quý vị nó hết rồi, cái đọa xuống. Then you will resent and blame us. Ok, quý vị bắt đầu đổ lỗi cho Tam Bảo. Ok, mà đổi lỗi Tam Bảo sẽ không bao giờ gặp Tam Bảo. If you criticize the triple jewel, you never see benefit from triple jewel. You never become liberated. You never attain liberation. Khi mà phỉ báng Tam Bảo, đừng có hòng mà giải thoát được. Sẽ đọa. Ok, sẽ đọa xuống. You will fall. And will be down there for a long time. Đọa lâu dễ sợ. Okay? Thành ra, that is why in Buddhism, your teachers, your monks and nuns should be telling you, thành trong Phật Pháp mình, những thầy với ni phải dạy quý vị rằng đừng có bố thí mà cầu được cái quả báo. We have to teach you that when you practice giving, do not expect a reward because it's disastrous. It will be disastrous for you. Thành cái Phật Pháp mình dạy quý vị rất rõ ràng. Bố thí đừng có mong cầu gì hết. Mong cầu là quý vị sau này sẽ bị rất nhiều vấn đề. She disagrees. Bà cụ không đồng ý. No. Okay? Does that help? Okay, we stop here today. Ngày nay ngừng lại đây. Thank you. Okay. 92 is the last one. Chấm 92.